Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với phân tích game. Ở video này, chúng ta sẽ phân tích cốt truyện hình thành của một tựa game sinh tồn đang rất được lòng các game thủ và chứa đựng vô số những bí ẩn. Tựa game mình muốn nói chính là Subnautica. Subnautica là một trong những trò chơi sinh tồn không những hay mà còn rất lôi cuốn về mặt lối chơi, và nó còn là một trong số rất ít những tựa game sinh tồn có cốt truyện thật sự hoàn chỉnh. Được phát triển bởi Underworld Entertainment và ra mắt phiên bản thử nghiệm vào tháng 12 năm 2014, đã làm cho game thủ ấn tượng bởi lối chơi độc đáo của nó. Subnautica đưa người chơi vào một thế giới sinh tồn ở dưới đại dương, nơi mà luôn làm cho con người cảm thấy thú vị, tò mò và sợ hãi. Đồng thời giới thiệu cho game thủ những bí ẩn nằm sâu trong đại dương và những sinh vật đã tồn tại hàng ngàn năm ở đó. Trước khi vào cốt truyện chính trong Subnautica, chúng ta phải hiểu được bối cảnh thế giới mà game Subnautica diễn ra. Những bối cảnh này được gợi ý khi bạn thu thập đủ các PDA nằm rải rác trên bản đồ của game và những manh mối mà trò chơi sẽ gợi ý chúng ta trong suốt quá trình chơi game. Và đây sẽ là tóm tắt của mình cũng như các dự đoán về câu hỏi điều gì thật sự đã xảy ra trong Subnautica. Và 1000 năm trước khi các sự kiện trong game diễn ra, có một chủng tộc ngoài hành tinh tên là Recurser. Mình sẽ gọi họ là những tiền nhân. Đây chính là chủng tộc đã làm ra các cơ sở nghiên cứu trong Subnautica. Trong lúc khai phá các hành tinh đã phát hiện ra một loại virus lạ mang tên Kharaa. Chính là thứ virus mà người chơi sẽ mắc phải trong game. Và bằng một cách nào đó, các tiền nhân đã mắc một sai lầm nghiêm trọng, khiến cho virus này lan sang hành tinh mà họ đang sống và khiến cho cả chủng tộc gần như diệt vong. Các tiền nhân dồn hết những tiềm lực cuối cùng để xây dựng các cơ sở nghiên cứu, cố gắng phát triển một loại vaccine để cứu lấy chủng tộc của mình. Cơ sở đó được xây dựng trên hành tinh 4546B, cũng chính là nơi diễn ra các sự kiện trong Subnautica. Sau những nghiên cứu và tìm hiểu, họ biết được rằng chủng loại Leviathan Hoàng đế của hành tinh 4546B có thể miễn dịch với virus Kharaa. Nhưng tại sao họ lại biết rằng hành tinh này có thể nghiên cứu ra loại vaccine? Theo giả thuyết của mình thì hành tinh lạ năm xưa mà họ phát hiện ra virus Kharaa cũng chính là hành tinh 4546B. Đó cũng là lý do tại sao cơ sở nghiên cứu chính của các tiền nhân lại nghiên cứu bộ xương của Leviathan khổng lồ. Các tiền nhân ngay sau đó đã truy lùng và bắt được Leviathan Hoàng đế cùng với 7 quả trứng. Họ cất giữ chúng tại cơ sở nghiên cứu chính trong lòng đất. Các tiền nhân sau khi nghiên cứu trên Leviathan Hoàng đế đã tìm ra được enzyme có thể chữa được virus Kharaa và đặt tên cho nó là enzyme 42. Tuy nhiên, Leviathan Hoàng đế đã 1600 tuổi, quá già để có thể tạo ra loại enzyme, nên họ tìm mọi cách làm cho 7 quả trứng kia nở ra. Leviathan Hoàng đế đã cố liên lạc với các tiền nhân bằng thần giao cách cảm như đã làm với nhân vật chính, nhưng không ai có thể nghe thấy. I am what you seek, want to help you. Tiền nhân đã mổ xẻ những quả trứng và không thể lấy được enzyme. Chúng ta có thể thấy trong cơ sở nghiên cứu có cái xác của một quả trứng, còn quả thứ hai thì được lưu trữ trong cơ sở nghiên cứu dưới lòng đất. Tiền nhân còn lấy một quả trứng của loài Leviathan rồng biển để nghiên cứu cách nở trứng của loài này. Vì loài Leviathan này có vẻ ngoài khá tương đồng với Leviathan Hoàng đế, nhưng điều này đã khiến cho bố mẹ của quả trứng kia nổi giận và phá hủy một phần cơ sở nghiên cứu, làm cho virus Kharaa bị phát tán ra khắp hành tinh 4546B. Vậy từ đây chúng ta có thể suy ra hai con rồng biển chúng ta gặp trên đường đến cơ sở dưới lòng đất chính là cha mẹ của trái trứng năm xưa và là nguyên nhân làm cho cả hành tinh 4546B bị nhiễm virus Kharaa. Khi mọi nỗ lực ngăn chặn virus thất bại, tiền nhân đã quyết định tạo ra một trụ sở được gọi là trụ sở kiểm dịch, chính là trụ sở có khẩu súng laser đã bắn nổ con tàu Sunbeam. Nhiệm vụ chính của trụ sở này chính là ngăn không cho bất cứ thứ gì có thể thoát ra hay xâm nhập vào hành tinh, giữ virus Kharaa không lan ra các hành tinh khác, và cách duy nhất để tắt hệ thống này là người chơi phải chữa được virus, cũng như việc chúng ta không gặp bất cứ người ngoài hành tinh nào trong game.
Nên mình đoán là chủng tộc tiền nhân đã hoàn toàn tuyệt diệt, chứ không hề có cơ hội bỏ đi như lời của Leviathan Hoàng đế. Now they're gone, and instead we have you. Và Rudkara đã hủy diệt gần như hầu hết hệ sinh thái trên hành tinh 4546B, làm cạn kiệt nguồn thức ăn chủ yếu của các loài có kích thước lớn và các loài Leviathan, khiến chúng bị tuyệt chủng. Và điều này chứng tỏ cho chúng ta thấy rằng 4546B từng là một hành tinh đáng sợ hơn rất nhiều khi có vô số loài khổng lồ to lớn ăn thịt từng sống ở đây. Có một điều thú vị đó là loài Warper. Sinh vật này không phải là một loài trên 4546B. Các tiền nhân nghiên cứu và tạo ra chúng nhằm ngăn chặn dịch bệnh. Trong game, chúng sẽ luôn tấn công nếu người chơi còn mắc bệnh và vô hại nếu người chơi khỏi bệnh. Mục đích ban đầu tiền nhân tạo ra chúng là để dịch chuyển những người nhiễm bệnh đến cơ sở chính dưới lòng đất. Nhưng cuối cùng chúng lại gây hại và tấn công bất cứ ai bị nhiễm bệnh. Đó cũng chính là lý do mà ngoại hình của bọn này khá là kỳ dị, nửa giống người ngoài hành tinh, nửa giống như hoàng đế biển. Khoảng 990 năm sau, con người đã thực sự chinh phục được vũ trụ. Sau khi con người chiếm được phần lớn thiên hà, một chính phủ thống nhất của tất cả các nước được hình thành. Nhưng vì sự bành trướng của con người trong thiên hà là quá lớn, chính phủ thế giới cũng không thể kiểm soát nổi người dân của mình, nên đã cho phép các công ty lớn trong mỗi khu vực thành lập các Grand Government, hay còn gọi là chính quyền riêng. Chính quyền này vẫn bị hạn chế bởi pháp luật, nhưng được quyền dẫn dắt người dân và xã hội theo cách mà họ muốn. Và trong Subnautica sẽ nói về hai chính quyền, đó chính là Altera và Mongolian. Altera là một đất nước tiên tiến đi đầu trong công nghệ vũ trụ, và họ cũng là người đi đầu trong công nghệ cổng dịch chuyển. Còn Mongolian là tập hợp những nước thuộc châu Á cũ. Hai chính quyền này đã tranh chấp rất nhiều năm với nhau. Altera đã ngỏ ý muốn mở một cổng thông thương giữa hai chính quyền và đã cử con tàu thương mại Aurora đến để xây dựng cổng không gian. Trên đường đi, Aurora đã bay qua hành tinh 4546B và nhận được tín hiệu từ một con tàu đã mất tích tên là Degasit thuộc Mongolian. Sau đó đã bị bắn hạ bởi một xung năng lượng không rõ nguồn gốc. Đó chính là trụ sở kiểm dịch trên hành tinh 4546B. Vai trò của con tàu Degasit rất quan trọng trong game, vì chính nó đã để lại các bản vẽ và vật liệu để chúng ta có thể sinh tồn và chế tạo máy móc, và quan trọng nhất là đến được cơ sở của các tiền nhân dưới lòng đất. Câu chuyện của con tàu này cũng rất thú vị, sẽ mở ra khi chúng ta thu thập được các PDA nằm rải rác trên các khu vực của Subnautica. Câu chuyện xảy ra vào 10 năm trước các sự kiện trong Subnautica. Degasi là một con tàu của chính quyền Mongolian và được chỉ huy bởi ông Pipe Torgo. Trong khi đang đi qua hành tinh 4546B, nó bị bắn hạ bởi một vũ khí lạ không rõ nguồn gốc. Vụ tai nạn đó khiến cho tất cả phi hành đoàn thiệt mạng, trừ chỉ huy Pipe Torgo, con trai của ông Pat Torgo và một lính đánh thuê tên là Margaret Maida. Sử dụng các bộ phận còn lại của con tàu Degasi, họ đã xây dựng nơi trú ẩn trên một hòn đảo nổi với hy vọng sống sót. Nhưng sau vài tháng, Margaret tuyệt vọng và muốn tìm cách thoát khỏi hành tinh này thay vì ngồi chờ chết. Cô tìm mọi cách thuyết phục và gây áp lực cho chỉ huy Pale và bắt ông phải xây một cơ sở dưới nước. Pale ban đầu cho rằng điều này là điên rồ, nhưng rồi ông cũng nhanh chóng thay đổi ý định khi những cơn mưa làm cho hòn đảo nổi trở nên không còn ổn định và thường xuyên sạt lở. Cuối cùng, cả phi hành đoàn đã xây dựng căn cứ của mình dưới hang động Jellystrom, chính là cái hang nấm tím hồng chúng ta thấy trong game. Ở đây, Margaret đã tìm thấy những công nghệ của tiền nhân và nó làm cho họ le lói lên cơ hội thoát khỏi hành tinh này. Họ quyết định tiến sâu hơn vào đại dương. Ba người họ di chuyển đến rặng đá ngầm Deep Brain, và tại đây, Beth đã giải thích với cha mình và Margaret rằng họ bị nhiễm một căn bệnh gì đó và nó đang chuyển biến ngày càng tồi tệ. Một ngày nọ, sau khi Margaret mang một con Leviathan sát thủ bị thương đến căn cứ, một con Leviathan khác đã theo dấu cô, tấn công và phá hủy căn cứ. Margaret đã chiến đấu với sinh vật này, còn chỉ huy Pale đã bị một con Smurfmer tạo ảo giác và đi theo nó. Beth là người duy nhất chạy trốn được đến vùng nước Safe Shallow. Beth đã sống sót được một thời gian sau đó và tự tạo cho mình một Seabay và Seamod. Từ chi tiết này chúng ta có thể suy ra chỗ lấy chiếc Seamod, và chính là nơi Beth đã từng ở. Cuối cùng thì Beth cũng quay trở lại đảo nổi, viết cuốn nhật ký và chết tại đó.
Quay trở lại với sự kiện chính diễn ra trong Subnautica. Sau khi tàu Aurora bị bắn hạ, Riley Robinson, nhân vật chính của chúng ta, bằng một cách nào đó đã có thể sống sót trong Livebot số 5. Trong game, chúng ta có thể nghe thấy các tin nhắn radio từ những người còn sống khác. Nhưng khi đến các địa điểm đó thì các Livebot đều đã bị hư hại từ lâu và không hề có người. Mình tin rằng những tin nhắn radio chúng ta nghe được đã được phát đi trong lúc người chơi bất tỉnh ở đầu game, và những gì chúng ta nghe thấy chỉ là những tín hiệu phát lại của những lời cầu cứu. Sau khoảng một tuần, một con tàu thương mại đi qua được gọi là Sunbeam nhận tín hiệu gặp nạn của Aurora và đến giúp đỡ. Tuy nhiên, khi cố gắng hạ cánh để đón người chơi, Sunbeam đã bị phá hủy cùng với toàn bộ phi hành đoàn của họ bởi trụ sở kiểm dịch. May mắn thay, ngay sau đó tập đoàn Antera, chủ sở hữu của Aurora, đã tìm cách gửi qua sơ đồ của một con tàu tên lửa cho phép người chơi thoát khỏi hành tinh. Nhưng có một vấn đề xảy ra, chúng ta không thể đi đâu được nếu như trụ sở kiểm dịch còn hoạt động. Sau khi tìm kiếm, Riley nhận ra rằng bản thân anh đang mắc một căn bệnh lạ, và để tắt cỗ máy kia, anh cần một cơ thể khỏe mạnh. Điều đó thúc đẩy Riley phải đi sâu vào đại dương và tìm kiếm thông tin của loại virus kỳ lạ này. Thông qua giọng nói xuất hiện trong đầu của mình và các thông tin cũng như những công nghệ do một con tàu tên Degasi để lại, Riley đã có thể chế tạo các cỗ máy và tàu ngầm tiếp cận được với cơ sở chính của các tiền nhân nằm sâu dưới lòng biển. Điều mà trước đây các thành viên trên tàu Degasi không làm được. Ở đây, Riley đã tìm và gặp được Leviathan Hoàng đế, và cả hai đã nói chuyện với nhau bằng thần giao cách cảm. Hoàng đế giải thích tại sao các tiền nhân không thể ngăn chặn được loại virus này. Sau đó, Hoàng đế biển đã cho chúng ta một công thức để có thể làm cho 5 quả trứng kia nở ra, lấy được thứ enzyme 42 chữa căn bệnh mà chúng ta đang mắc phải. Sau khi khỏi bệnh, Riley đã có thể vô hiệu hóa được trụ sở kiểm dịch và phóng tên lửa để về nhà. Còn một điều thú vị nữa là trong đoạn cuối cùng của credit có một giọng nói xác nhận chúng ta đã về được quê nhà Antera, nhưng để được cho phép hạ cánh thì bạn cần trả lại 1.000 tỷ tín dụng. Welcome home to Alterra. Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of 1 trillion credits. Điều này làm mình đưa ra một giả thiết, đó là tất cả những món đồ chúng ta tạo ra ở hành tinh 4546B, từ nhà cửa, phi thuyền, không hề miễn phí, và nó phải được hoàn trả khi nhân vật chính của chúng ta trở về nhà bằng một cách nào đó. Và đó là toàn bộ những giả thuyết của phân tích game dựa trên những thông tin mà game cung cấp để trả lời cho câu hỏi chuyện gì thật sự đã xảy ra trong Subnautica và những câu chuyện thú vị đằng sau tựa game Storm này. Cảm nhận của bạn như thế nào sau khi nghe câu chuyện này? Hãy comment ngay phía dưới nha. Và hãy nhớ rằng tất cả những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.